Hello, welcome to another IELTS writing practice video by Johnny. Here in this video, I'm going to correct the writing for my students. And this is class IELTS 40. Hôm nay mình sẽ sửa bài của lớp IELTS số 40 của mình và đây là bài writing các bạn đã làm rồi. We are working on Camp 14, Test 4, Writing Test 1 Academic. And the class have already watched my class has already watched two different kind of videos. One is for showing them how to do this particular test one, and another video is to correct the mistakes of previous class. So they should have enough experience to deal with this one. Now, nay là làm cam 14, test 4 và test 1. Các bạn lớp mình đã coi hai loại video khác nhau. Một cái video để hướng dẫn cách làm và video để sửa bài các bạn lớp trước. Cho nên các bạn hy vọng có đủ kinh nghiệm để làm bài này và không bị vấn đề gì cả. And now we have a kind of map here. Map of development. Chúng ta có dạng là biểu đồ sự phát triển. So the plans below show a public park when it first opened in 1920 and the same park today. So of course, you have to use past tense for 1920, and for today, present tense. Hai hình vẽ bên dưới này nó show ra được, nó chỉ được một cái công viên công cộng khi mà nó đầu tiên được mở vào năm 1920. Và y chang một cái park như thế ngày hôm nay. Một cái park y chang như thế hôm nay. So, đương nhiên là 1920 phải dùng quá khứ đơn và bây giờ phải dùng hiện tại đơn. Okay, so Grange Park. So the streets are the same. Những cái tên đường nó y chang. Arnold Avenues and Eldon Street. You see the fountains removed, replaced by Rose Garden here. Cái vỏ phun nước biến mất, thay thế bằng Rose Garden, and then stage for musician, amphitheater for concert, seats, and everything maybe. I think just the entrances are there at the same place, and this Rose Garden at the same place. But most of the other things are changed, right? Chỉ nó có mỗi hai cái cánh cửa này nè. Hai cánh cửa ra hai đường này và cái Rose Garden ở đây là nó không đổi thôi. Còn lại là tất cả mọi thứ đều đổi hết. So Mr. Phúc, you're writing here now. Even images. Various changes to Grange Park, I believe. Various changes. Off Grange Park is okay too, I think. Này off hoặc là to đều được nha. From its opening. Present. Thì nhìn vô thì rõ ràng thấy mà. Just look at it and you can see clearly what's going on. So it is cleared out, okay? Rõ ràng ràng. So I'm gonna rearrange it. Okay. Rồi sẽ vật chất giải trí, cà phê phải là giải trí không? This cafe is a recreational facilities? No, it's not. Cafe is basically it's just for drinking food and beverage, you know. Nó là đồ uống và đồ ăn thôi. It's actually not a recreational facility, but okay. Okay, but if you want to, okay, fine. Có thể coi như là giải trí được luôn, okay. In 1920, visitors would enter the park north entrance. Dùng could là chính xác. Very good. Could, past tense of can. But now the park has a few entrances from the underground car park. Đúng rồi, cái chỗ này chỗ mới nè. This is a new entrance. Underground car park. Chỗ này có thể dùng lại cái the park, tại vì nếu mà dùng it để thay thế thì nó sẽ gây hiểu lầm, không biết it là cái gì, nói về cái gì. Tại vì nếu mà it ở đây không lẽ người ta nói là nó đã có một cái cửa mới, không lẽ là Eldon Street, không lẽ Arnold Avenue, hay là cái South Entrance, hay là cái park, it là cái gì. Cho nên chỗ này mình phải nói rõ ra được park luôn, cho nên mặc dù nó lại như này nha,
nhưng mà chấp nhận được vì để làm cho mọi thứ rõ ràng hơn. So here, even though the park here is, you repeat the word park, but to make it sounds clear, you cannot replace it with it, because if you use it to refer to the park, people can be confused. Okay, what it stand for? Is it Elm Street, Avenue, Arnold Avenue, South Entrance, or the park, or what? So that's why keep the park here, okay? Let's look at right in the center of the park. Wait, this was in the past. Cái này trong quá khứ mà. It's in the past. It's located right. With a large stage for musicians. Then that. Có thể tự nhiên nên là với một cái stage bự thì không nên, Hãy nghĩ là nên là cạnh một cái stage bự, đúng không? I think it's better to say next to a large stage, I think. Currently, the fountain has been replaced by a large rose garden, so many seats. While the latter, cái sau đó tức là cái rose garden. Okay, the latter here is the rose garden because you mentioned fountain, which is the previous. Rose garden is the latter. Cái fountain nó sẽ là cái trước và cái rose garden là cái sau, là cái latter. While the latter has been demolished. What? Sorry. So in the previous sentence, you mentioned fountain, which is the previous, and large stage for musician is the latter. Câu trước đó nó là cái fountain mới là cái trước đó, thì là cái trước đó được cái fountain được thay thế bởi một cái rose garden. Thì chỗ này mình có thể là dùng chữ the previous. You can use the word the previous to avoid repeating the word the fountain again, you know. Tại vì chỗ này mình dùng the latter, thì trước đó phải dùng the previous. If you use the latter here, you should use the previous here, you know. Nó tương xứng đồng đều chứ. To make way for an amphitheater for concert. To make way for. To make way for sounds very spoken language. Cái chữ để dễ dành đường cho nó nghe như là văn nói đó. Has been demolished. To make space for it. To make space for. Nghe nó ổn hơn rất nhiều. If you use the word to make space for, it sounds much better, much more formal, you know. Nó nghe nó trịnh trọng hơn. Để tạo thêm không gian cho. To make space for it. An amphitheater concert. Okay, previously. I think to the north and south of the stage, I think. Two rows to the north and south of the stage. And ba cái rose garden lận mà. They said there are 3 rose garden actually. I understand now. Okay, 2 over here, north and south. It's replaced, but the one on the right of the northern entry. With many seats placed next to them, với nhiều cái seats đặt cạnh nó. But now only the one on the north existed. Chỉ có cái nằm ở phía bên north này của cái gì? Vấn đề là north là của cái gì? North của cái khu này hay là north của stage? Here it's not clear which one to the north existed. North of the stage or north of the whole park. So it's not clear here. Em viết kiểu này là không clear. It's not clear.
So let's just say tắt này rồi đi. However, by now, cho đến hiện nay, however, by now, only the one on the north of the stage exist. Cho đến hiện nay chỉ có một cái ở phía bắc của cái sàn diễn nó hiện hữu mà thôi. You have to make it clear. By now, only the one on the north of the stage exists. Hoặc là còn một cách nào khác nữa. Remain intact. We have the word remain intact. Vẫn còn không đổi, vẫn còn không có bị đụng vào. Remain intact, you can say that. Tách câu này ra câu đi. Tại sao lại tách ra đây? Like, why do I split it? Because sometimes you do not need to have like too long sentences, you know? Mấy câu quá dài rất là mệt mỏi. The northeastern corner used to be. The southeastern one. Glass house, okay. Ủa câu này liên quan không? Is this sentence related? Cái hình nó show ra cái range part ngày hôm nay mà nó bị thay thế. Cái part nó không có bị thay thế mà nó chỉ là những cái thứ ở đây nó bị thay thế mà thôi. Only these things are replaced, not the part substitute. So if you write like this, people can be confused. Em viết kiểu này người ta sẽ bị confused, người ta sẽ bị rối. Đó là cái gì bị replace, cái gì bị thay thế, bị substituted. You can say, okay, they have been substituted. Chúng ta được thay thế. They have been substituted by a cafe. Cái vấn đề ở đây là sao? Em có hai cái cũ là cái pond và cái glass house, nhưng mà khi em thay thế nó lại có ba cái mới, cho nên nó dùng chữ respectively sẽ gây ra hiểu lầm, nó sẽ gây ra sự rối trong cái nghĩa. Em hiểu không? Nếu mà có hai thứ nó thay bằng hai thứ mới thì nó không có gì để nói rồi, nhưng mà bây giờ hai cái cũ nó thay bằng ba cái thứ mới thì biết được cái nào nằm trên, cái nào nằm dưới. It used to be like just two, but now you substitute and become three. So if you write like this, there can be a confusion, you know. So this is not that easy. Cái bài này không có dễ lắm đâu. Okay. So you have to find a way to make it clearer. Phải làm cách nào đó để cho nó rõ ràng hơn. Like for example, used to be space for pump for water plants, which is now replaced by a cafe and a children play area. While the southeastern one was for a glass house. Chỗ này là mình để quan hệ không xác định nè, tại vì nó vô nghĩa ngay lập tức cho cái đống đằng trước đó. Here you have to use what's it called? Undefining relative clause, because it gives information about a pond for water plants immediately before that, you know. So this one, it's another idea.
So you must have a comma. Cho nên là một cái ý hoàn toàn khác rồi, mình phải có một dấu phẩy ngay đây. Okay. Well, the second one was for a glass house, which have been, or that have been substituted by a what feature. Nếu mà vậy thì không cần respectively nữa. If you say it like this clearly, you do not have to say respectively again. Nè, em đọc lại câu đi. Read this one. Cái góc ở phía đông bắc đã từng là cái không gian cho một cái ao dành cho cây nước, cây thủy sinh gì đó. Mà bây giờ được thay thế với một quán cà phê và khu vui chơi trẻ em. Nó rõ ràng như vậy rồi. It's clear. If you understand it. Comma, phải. Trong khi cái ở phía đông nam đã từng cho là một cái nhà kính mà đã bị thay thế bởi một cái water feature. Nó rõ ràng lắm rồi, không cần phải nêu cái chữ là tương xứng nữa đâu. It's so clear now, you do not need to use respectively anymore. So đó, đây là một cách. This is a way to make it sound much more logical and easier to understand, okay? Cái bài thực sự không hề dễ lắm đâu. It's not that easy in this one. Ngoài ra, mình nói những cái thay đổi, có thể nói những cái giữ nguyên. You can talk about things that remain the same, which is the entrance. The north and the south entrance, you know. Mình có thể nói thêm về cái entrance phía bắc và phía nam nó không đổi. Chẳng hạn. Okay, Miss Diệu, please. Wow. Mấy cái chỗ này cũng bị trừ điểm nha. These things you can also get a reduction in score, okay? You have to be careful. Đó là lý do tại sao tôi cứ nhắc hoài như vậy đó. Wrong. The parameter and entrance positions of the maps are the same. Are the same. Are the same. Spoken language. Bằng nói. Are similar. The same, same. The same, same. À, bằng nói nha. Similar. Chu vi. Wow. Parameter. Mặc dù chu vi và những vị trí của những cái cửa. Wow. The perimeter. Wow. But it's not wrong. Không đâu sai đâu. It's not wrong. Okay. What? Say what? Say something? You said something? Cái này mình vừa nên dùng là thì hiện tại hoàn thành đơn đi. Tại vì sao? Nó là trong diễn ra trong quá khứ và nó ảnh hưởng, nó còn liên quan đến hiện tại bây giờ luôn. Thì mình có thể phải dùng hiện tại hoàn thành đơn nha. You are talking about the changes that happen, you know, continuously in the past, and then it's still affecting the present. So you should use present perfect simple, okay? This area had witnessed over time the area while the old version. Trong cái phiên bản cũ, cũng được đấy, has more empty space. Phiên bản cũ thì là had. It's a past thing, you know. Had more empty space. The current one, cái chỗ này là nên là has been modernized, đã được hiện đại hóa. Mình dùng hiện tại hoàn thành đơn đi. Once again, present perfect simple has been modernized with more human interacting features. Đã được làm hiện đại hóa với nhiều cái thứ mà tương tác với con người hơn. Wow. Human interacting feature, very good. Thực sự là cái cách sử dụng từ vựng của bạn Diệu, bạn biết, bạn rất là hiểu cách xài từ luôn á. I think Miss Diệu, she knows exactly how to use words. Tại sao lúc này bạn không xài là human interactive feature mà là xài đúng chữ interacting ở đây?
Human interacting features. As regards in the sketches, như được nhắc tới trong những cái hình vẽ nguệch ngoạc. As regards the sketches, it sounds like, okay, fine. If in a 1920, nếu vào năm 1920, the seats, cái này mới là chủ ngữ nè, this one is a subject. The seats were set up. The seats were set up along the border of the park. Now they are put. Có thể they are put hoặc they have been put cũng được. You can say they are put or they have been put is fine. Around the rose garden. Cái chỗ này là mình để quan hệ xác định là chính xác đó. Good. This is defining relative clause. Good. Để nó bổ nghĩa chữ rose garden ngay trước đó luôn. On the left side. It's renovated. Để trở thành nha. It's renovated to be an amphitheater, I think. It's renovated to an amphitheater. Okay. Cũng chấp nhận được. It's not wrong. It's renovated to an amphitheater with a larger scale for audiences. Với một cái phạm vi lớn hơn cho những khán giả. You sure it's bigger? Okay. Let's assume it's bigger. Okay. Nhìn nó bự hơn thì it's actually bigger. Okay. I'll accept it. Sorry? Yes, there are seats and everything, so it's get bigger. Okay, I understand now. With the largest scale of audiences to accommodate bigger events and concert. Cái này là một cái thông tin mà mình giả định nhưng mà nó an toàn. Là mình nói là nó để nó chứa được, để mà nó có thể đáp ứng được những cái sự kiện lớn hơn và những cái buổi hòa nhạc lớn hơn. Thì đương nhiên người ta làm to để làm cái gì? Để cho những chuyện này, cho nên là cái này là một cái giả định an toàn nha. This is a safe assumption. Because of course, we make bigger amphitheater for what? For bigger concerts, for bigger events. Of course, so this is a very safe assumption. Good. Giả định an toàn đấy. All right. And the left part of the park. Khu vực những cái cây nè, the plants area. What converted to moderner function? Is it moderner or more modern? Modern. Tính từ số thấp hơn nó là moderner, là modern nhé. Is it? Moment. I don't think there's something called moderner. I think it's. Let's check it out. Cái chữ moderner thì là nó có một cái nghĩa khá là cổ. Cái chữ more modern nó phù hợp hơn, nó miêu tả cái gì đó mà nó cập nhật mới nhất hoặc là hiện tại. See, in English we say more modern and most modern, not moderner or modernist, you know. So, right. The rose garden was chopped down. What? Vườn hồng đã bị cắt xuống đó, giống như là cắt cây vậy. Sounds terrible, you know. The rose garden was chopped down for a cafe. Vườn hồng cắt như cắt cây, cái đống rừng thấy gớm vậy. I mean, the rose garden is something beautiful. You wouldn't chop down like a forest, right? So maybe the rose garden was. Let's use a word that is more appropriate. Mình hãy dùng một cái từ mà nó nghe nó phù hợp hơn nha. Rose garden was what?
Bứng gốc. Okay. I should use a more appropriate words. Yeah, Rose Garden was let's say removed. Okay, một cái từ nó khá là hiền, nó đã được lấy đi. Dùng cái từ hiền hơn đi. Let's use a more milder word like removed. But chopped down, it's a very hostile word, you know, strong word. Cái từ mà chop down nó là một cái từ nó rất là nghe rất là gây hấn luôn á, you know. Cái từ remove nghe hiền hòa hơn không, có phù hợp ngữ cảnh hơn không? Ah, the rose garden was the pond for water plants turned into children play area. Mhm. Wait, cái rose garden now. It's to the left part. Okay, rose garden to the left part. Okay, I understand now. Well, constructed. Nó không phải là constructed mà cái glass house, cái seats này được loại bỏ thay thế bởi cái này đúng không? I think the glass house and seats are removed and changed to water feature. I think they are not constructed to the water feature. No, I think reconstructed to the water feature. Được xây dựng lại. Yeah, you can say reconstructed. It's a better word, I think. Furthermore, present as an entrance. What is it? In the crowd car park. Yeah. Of course, it's a public place. Đương nhiên là nó là public park, so it's a public place, of course. Đương nhiên nó là một nơi công cộng rồi. Okay, good. Not too bad, not too sharpy, just like your grammar you need to be more careful with the grammar, okay? Just a bit. And some word choice a bit questionable, but yeah. Sự sử dụng từ đôi khi nó hơi questionable, nó hơi đáng kể với chấm hỏi, nhưng mà well, có thể tốt hơn được, don't worry about it. Your turn. Well, I think it's better to say until, you know? Cái till là nó viết tắt của cái chữ until, nhưng mà thầy nghĩ là nên viết until hơn. I think you could use the word until now. Yeah. And my cat's like meow meow meow. My cat. The Grange part had two entrances and I can't believe on. Ủa bây giờ nó vẫn có hai entrance rồi nó ta. Bây giờ ba entrance. Now it has three entrances. Okay. Uh-huh. Didn't exist today. Good. Didn't exist today. Cách viết có cải thiện lại. The way you write it is better, getting better. Yes. Has undergone a lot of changes. A lot of changes. A lot of changes. Bạn nói. Spoken language. How do you change this one? Yeah. A lot of. How do you change it? Dạy rồi, đã dạy em rồi mà. Many changes. Công nhận Dương học lâu thì cũng rất là chậm luôn á. I think some people they take a long time to learn, I understand. So there many changes. Firstly, okay. Ủa cái phần overall đâu? Where's the overall part now? You are writing overall here as well? Where? Okay, but where? Nên viết rõ ràng ra nha, tách nó ra. You need to write separately the overall part and the two body parts, okay? Try to do that. I haven't seen your overall part yet.
nó không có rõ ràng cái câu nhìn chung luôn á. I haven't seen it. It's not clear. Okay, but remember the overall part is very important. You need to make it clear. Okay, cái phần nhìn chung á, nó rõ ràng lắm, nó rất là quan trọng. Mình phải làm sao chúng ta thấy rõ được cái sự nhìn chung đó. Tách nó ra. Hai cái chỗ này thực sự là hai cái này nó có liên quan đến nhau. Có nên thực sự là nó liên quan nhau thì có thể dính với nó chung một câu cũng được. You can combine these two because they are related. Yeah. Uh-huh. What? Toward the west of the same door. The same. Cái chữ same là cái chữ rất là kém luôn á trong writing luôn á. The word same. It's very bad in writing. You know, you should say similar. Toward the west of the same door. What do you mean? Hướng về phía tây của cái cửa y chang như thế là sao không hiểu. What do you mean by this? Đó, mỗi một cái lần hỏi là confusion như vậy là bị trừ điểm. Every time I ask those things, you get a minus. Because those things are confusing, you know. Okay, but what do you mean? Ý em là cái gì? Vấn đề là ý em muốn nói cái gì? You mean to the word the west of the park, you mean? Okay, toward the west. There used to be seating for visitors followed by a rose garden. And uh-huh. It's now entirely replaced by It's now entirely replaced, hoặc là mình phải dùng cái hiện tại hoàn thành đơn á. Or you can use present perfect simple in here. This area has been replaced entirely by an amphitheater. Which is now being cái chữ now here. So we have the word now here already. So that's better to say has been entirely replaced. Which is now being used for concerts. On the opposite side, mặt đối diện thì sao? The eastern end of the south door. Cái phía bên phía đông của cái cửa phương Nam. What? Cái phía bên phía đông của cái cửa phía Nam. Why don't you say to the southeast of the park? Tao nói rõ ràng là nó là phía đông nam của cái công viên này. The way you say it can confuse people, you know. And every time like that, you get a minus. Mỗi lần như bị trừ điểm. To the southeast of the park. Towards the north, the rose garden, which was next to the northern entrance, is now replaced by a cafe. Uh-huh. Okay. The seats on the boundary are no longer present. Boundary now. Which boundary? Because there are many boundary, you know. You have to be specific. Phải cụ thể là cái seats now. Boundary now. Bây giờ có 4 cái loại seats ở boundary, 5 cái loại seats ở boundary nè. Ở mấy cái chỗ mà viền nè. Nhưng mà em nói boundary now. It's not clear which seats you meant, you know, because there are 5 different seats at the boundary of the park. So you should say something else. The seats where?
Cái seats nào mới được chứ? Cái chuyện rõ ràng trong IELTS writing nó rất là quan trọng nha. It's very important to keep it clear in IELTS writing, okay? You mean the seats to the east? Em nói là những cái seats nằm phía đông đúng không ta? Okay. The seats to the east are no longer present. No more present không đúng nha. Nó phải là no longer present. Thêm vào đó. Okay, good enough. Cảm thấy như là well, it's not bad, but it's very confusing. Bài viết này không tệ nhưng mà nó rất là rối. Gây ra người ta rối nhiều chỗ lắm. Okay, listen up. Yeah, two drawings that show motion changes of the park. Public park cũng là community park còn gì nữa. Công viên công cộng thì đương nhiên nó là công viên cộng đồng. When it was operated. Wait. When it was operated in 1920. Okay. Khi nó được vận hành vào năm 1920. You mean 1920 is when it's first opened? Nếu mình dùng chữ vận hành này người ta sẽ hiểu là cái năm 1920 là cái năm mà nó bắt đầu nó mở cửa nhưng mà không phải nha. People might understand that 1920 was the year that it first opened, but that was not true. Here, they just say 1920. Oh wait, it first opened, right? Okay, so it's true then. Nếu đề bài nó ghi nó first open là cái chữ này đúng rồi nè. It first open, okay, then it's true though. Okay. Hình như các bạn hồi nãy các bạn thầy để ý là mấy bạn thiếu mất cái khúc mà lần đầu tiên nó mở cửa. Mấy bạn chỉ nói là vào năm 1920 thôi nhưng mà không nói cái khúc mà nó mở cửa vào năm đó. I think you guys you forgot to say that it was first opened in 1920, you know. You missed out on that piece of information. Các bạn thiếu một cái thông tin đó thầy bị trừ điểm nha. Okay, let's say it was first operated, đầu tiên được vận hành vào năm 1920. And its present status và trạng thái hiện tại của nó. Okay. Từ ấn tượng đầu tiên. Vị trí của một số cấu trúc đã bị loại bỏ. Cái vị trí của một số cấu trúc bị loại bỏ hay là một số cấu trúc bị loại bỏ? Về cái logic thì sao? Một số cấu trúc nó bị loại bỏ hay đúng hơn? Cái vị trí nó vẫn nằm đó mà. The position is still there, but structures are removed, you know? So, logic problem, you see? Vấn đề về logic đấy. Some structures were removed, except. Không có accepting, là except for thôi. And the rose garden this left spot. Đúng rồi, top left spot. First and foremost, đầu tiên và trên nhất hết. Which were nha.
mà lúc đó đã ở cái phần phía trên bên phải, which were at the top right, which were at the top right of the image. Mình đã quan hệ xác định là bộ nghĩa cho cái rose garden. This one give information about rose garden. Or it can give information about both of these things. Có thể cho thông tin về cả hai cái này luôn. Được thay thế bởi một cái khu vực trẻ con chơi. Một cái. I think A is a better idea. Were replaced by a children place area and cafe. And a cafe. Và một quán cà phê. Respectively. In addition, the glass house and adjacent seats were destroyed. Dùng cái chữ bị hủy hoại, nó nghe nó kinh khủng lắm. Mình nghĩ là nó nhiều khi ta chuyển đổi công năng, ta đổi chỗ khác chứ đâu có hủy hoại. Sometimes I think people just remove them, move them to another place. They don't destroy them, you know. So I think the word destroy is a bit too much. Hơi quá nhiều, hơi quá ghê. But what is the appropriate word to use in this situation? Let's use the word remove, okay? Just for a water feature to be constructed, chỉ cho một cái water feature để được xây dựng, okay? Over the entrance and the ground for a car park. Has been built, which did not appear in the park history, mà nó không xuất hiện trong cái lịch sử của cái công viên này. Which did not appear in the park history, okay, means that in 1920 there wasn't there. Nên em viết như vậy tức là hàm ý của em là 1920 không có đâu. Very good. Rất tốt, bắt đầu phong cách hơn rồi đó. You are having more, you're starting to have style now. Very good. Check out, there was a replacement fountain. Có sự thay thế replacement fountain. Replaced by, which has been surrounded by 4 areas of seats. Okay. Cái chỗ này phải làm rõ ra rose garden nào, cho nên chỗ này phải giữ rose garden. Here you need to say clearly which rose garden you're talking about. So keep the word rose garden here. Vườn hồng bị hủy hoại nghe thật là tragic, nghe thật là thảm họa, nghe thật là bây giờ thật là một cái thảm kịch. The rose garden at the bottom left of the map was what word? Uprooted. Bứng rễ. Okay, I'm just joking, of course. No, don't you do that. The bottom left of the map was mình không dùng động từ, mình có thể dùng cái dạng danh từ của nó để tránh lặp lại, nhưng mà vẫn dùng một cái từ đó nhưng mà dạng khác của nó thôi. Instead of using the verb, you can use a noun of the same word. There was a replacement. Đã có một sự thay thế của cái gì đó. Of the rose garden at the bottom left of the map, for example. Đã có một sự thay thế của cái rose garden ở cái phía trái bên dưới của cái map. Last but not least, to setting advice. You mean it's totally replaced? Of course it's replaced. Thay thế luôn mà. Nhưng mà thay thế bằng cái gì? Nếu thay thế phải nói thay thế bằng cái gì? Okay, so you mean it's totally removed, right?
Easy. That was a removal. Okay, it's a noun of remove. Okay. Last but not least. Cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng. What? What do you mean? You don't need to add. Okay. The synonym device and the state formulation were merged. Wait. Có chắc là hai công cụ để ngồi và hai sàn diễn cho khán giả đã được kết hợp lại không? Để trở thành cái amphitheater không? Có chắc không? Are you sure? Có chắc là hai cái seats này nó kết hợp với cái stage để biến thành cái amphitheater không? Chắc không? You're not so sure, right? Because remember, seats here, they can be either removed, replaced with another type of seat, or they can merge like what you said. Cái seats này hoàn toàn nó có thể là nó biến mất. Người ta thay thế bằng cái loại ghế khác để mà xây cái amphitheater này, hoặc là hai cái seats này á, nó trộn lẫn, nó hợp lại với cái stage này để thành cái amphitheater. Nhưng chúng ta không biết được điều này, chúng ta không thể nào assume chuyện này được. We do not know exactly what happened to the seats and the stage. So you cannot say that they merged together, okay? That is not a safe assumption. Nó không phải là một cái sự giả định an toàn đâu nha, không phải giả định an toàn trong trường hợp này. So you cannot say that. So not safe assumption. So what can you do? Nếu nó không safe thì mình làm gì bây giờ đây? What can we do? Một sự thay mới. Một sự hiện đại hóa. Cái stage diễn ra chẳng hạn. You can say a modernization. Sự thay đổi cấu trúc. A reconstruction. At some time in the past. Một cái sự hiện đại hóa hoặc là một cái sự xây dựng lại của hai cái sitting devices này và cái stage nó diễn ra ở một thời điểm nào đó trong quá khứ. Dẫn đến cái amphitheater hiện tại cho concert chẳng hạn. Diễn ra ở thời điểm nào đó trong quá khứ và mà dẫn đến cái gì? Mình nói hiện đại hóa và sự xây dựng lại thì nó không có nói rõ ràng là điều gì xảy ra với chúng, thì cái chuyện này á nó lại rất là ổn. Nhưng mà hồi nãy em nói là merge là một điều không an toàn nha. When you say there's a modernization or reconstruction of something, you don't know exactly, okay? You don't know exactly what happens, then it's okay in this case. But when you say they merge together, that is not a safe assumption. So you should not say that. Okay, so your turn. Bring out the difference. Bring it out. Đem nó ra. Đem ra đây. Bring it out. Văn nói, the spoken language, you see. The images làm rõ. Clarify. You know the word clear, right? Clear, the verb is clarify. Okay, làm rõ. The images clarify the differences. Những sự khác biệt đi. And grunge part today. Nhưng mà em lại quên cái chỗ này, là quên cái vụ lúc mà mới mở. Between the newly opened
the newly opened Grange Park in 1920, and today, and today. The newly opened Grange Park in 1920, and today. And how it is today. Tại vì sao? Cái newly open này nó chỉ diễn ra đối với cái khúc này thôi. The word newly open only give information about Grange Park in 1920. It doesn't have anything to do with today because today is not newly opened. Ngày hôm nay, ngày nay nó không có phải được mới mở, mà cái chữ mới mở này nó chỉ diễn ra năm 1920 mà thôi. So that's why I use the word how it is today. My cat is making a lot of noise. I just don't know exactly. What? Nhìn chung, nhìn vào hai cái map này, nhìn hai cái bản đồ này, có thể được nhìn thấy rõ ràng rằng đây là một cái nơi giống nhau. What do you mean? This is a similar place. Thì em phải nói rõ ràng ra là diện tích của nó tương đồng nhau. Cái vấn đề của Tùng á, là em rất là bị vấn đề khi mà em biểu đạt cái ý của em luôn á. Em không có nói rõ ràng ra được. Cái vấn đề của Tùng là vậy á. Your problem is the way you express yourself is not clear enough. You must say that, okay, if you want to say the area is the same, then you say it. It can be seen that diện tích đã không đổi. It can be seen that the area, the total area, cái tổng diện tích, the total area of the place remain unchanged. Có thể nhìn thấy được rằng cái tổng diện tích của cái khu vực này, của cái chơi chỗ này nó đã giữ nguyên không đổi. Chứ em nói là nó giống nhau, nó không có đem một cái thông tin nào cụ thể cả. If you say it's similar, then it's pointless. Chẳng để làm gì cả. It's pointless. It doesn't give the reader any new information. Useful one. No, it doesn't. And different utility services. Và nhiều cái dịch vụ tiện ích nè. What is utility service? Okay, let's say that something that serves the public, okay? Cái gì đó mà nó phục vụ quần chúng. Grange Park in 1920 can say what? Cấu trúc gì thế này? What kind of structure is this? Em biết hỏi cho nó đồng đều, cho nó khỏi lạc đàn. Okay, just one more question mark. What do you mean? I don't understand. Fix that, please. A stage from position flank. Được flank hai bên. Okay, good word usage. Em biết dùng chữ flank là tốt lắm rồi. Do you know the word flank is actually quite good?
Blank là giống như là bị tạt ngang bên trái, tạt bên phải bởi cái gì đó, bị bao phủ bên trái bên phải. Không cần lặp lại này nữa. You do not repeat the word seeds again. And each is separated by rose garden. Và mỗi cái được tách rời ra bởi một cái vườn học. Ok, fine. Em không khắc phục được cái chuyện mà logic, cái chuyện nó rõ ràng á, thì điểm nó sẽ rất là thấp nha Tùng. Thì nó thiệt không đùa lắm. Điều này nó diễn ra trong quá khứ nè. Cái fountain nó was replaced. Rose garden for and seats, making the seating place. Làm cho khu vực ngồi nó tập trung hơn ha. Making the seating space more concentrated. Okay. Uh-huh. Vấn đề của cái chỗ này là gì mọi người nhìn đi. Just look at this part and then see what's the problem with that. Mọi người xem thử đi, nó có vấn đề gì. Just below the two areas, nó như một cái cụm, chứ không đóng vai trò chủ ngữ được. Chỉ bên dưới hai khu vực đó, cái gì đã được thay thế? You need a subject here because just below the two areas, it cannot be used as a subject. Just below the two areas, what has been replaced? Nè, vậy thôi. Mà đã được thay thế. Được thay thế từ cái class house, nó thay sai, nó phải là được biến đổi chứ, và được biến đổi từ cái class house thành ra water feature mới đúng nha. Dùng từ cho đúng. Use the right word, you know. Tại số này không biết hoa. It's a name of the part, you need to capitalize it, you know. Được sắp xếp một cách hợp lý, logic hơn. And divide it into every specific area than the branch part and lặp lại nè. You repeat the same word unnecessary. Lặp lại không cần thiết nè.
How it was. Thì hồi đó từng như thế nào. Then how it was in 1920. Okay. Okay, it looks good, but you still have a lot of problem with logic. Thật sự Tùng bị vấn đề logic nặng lắm luôn á. Và cái vấn đề mà biểu đạt ra để người ta hiểu. Okay, I understand. Some people take a lot of time to learn, and you are one of them. Don't worry about it. You're not alone. Tùng không có phải một mình đâu. Thật sự rất là nhiều người bị cái vấn đề này, học rất là chậm và hấp thu kiến thức cũng khá chậm. Nhưng mà cái cơ bản là gì? Mình phải kiên trì thôi, chứ không biết sao đâu. Phải kiên trì mới được, chứ không thể nào mà cứ thấy chậm quá, tôi nản quá tôi bỏ là được. Không được nha. Okay. Any question, class? Thầy đã nhắc điều này trong video rồi. I've already said about that one. If there is no compass provided, no direction, you cannot say north, south, east, or west. And then the whole class, you made that mistake. Did you watch my video, class? Lớp mình có đọc, có học coi lại video thầy rõ ràng không? Và ta phạm cái lỗi này hết, giờ ai cũng dính vậy. Class, I'm not kidding. You need to watch those videos carefully, okay? Các bạn bắt buộc phải coi cái video rất là cẩn thận nha. Đặc biệt là video sửa lỗi. Especially the one that to correct the mistake of my other students, okay? Chỉ riêng cái phương hướng đó thôi là bị trừ cũng hơi bị nhiều đó. Just the part about directions. You can get a very bad score if you made it wrong, okay? Any question? Okay. Alright. Vậy là cái bài này là thứ 7 tuần sau, ngày 31 là due nha, due date nha, deadline nha. Okay. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.